Xin kính chào quý vị. Mới hết 5 tháng đầu năm 2022, xuất khẩu thủy sản của cả nước đã mang về lượng ngoại tệ trên 4,7 tỷ đô la, tăng 44% so với cùng kỳ năm 2021. 5 tháng đầu năm nay, doanh nghiệp Việt Nam xuất khẩu thủy sản sang 160 thị trường. Xuất khẩu sang tất cả các thị trường chính đều bứt phá với tăng trưởng hai con số, tăng từ 16 đến 90% so với cùng kỳ năm 2021. Riêng xuất khẩu sang thị trường Nga giảm 37% vì xung đột quân sự khiến cho giao thương với thị trường này gần như đình trệ trong tháng 3 và tháng 4. Ba thị trường có trọng số lớn chi phối tốc độ tăng trưởng xuất khẩu thủy sản trong 5 tháng qua gồm Mỹ chiếm 23%, EU chiếm 12%, Trung Quốc chiếm 16%. Cả ba thị trường đều tăng tốc nhập khẩu thủy sản Việt Nam. Mỹ tăng 65%, Trung Quốc tăng 91% và EU tăng 45%. Tuy không đột phá như những thị trường khác, nhưng xuất khẩu sang Nhật Bản và Hàn Quốc vẫn tăng trưởng khả quan so với cùng kỳ năm trước, tăng lần lượt 16% và 26%. Nhiều thị trường tuy chiếm tỷ trọng nhỏ hơn nhưng rất tiềm năng với mức tăng trưởng cao. Canada tăng 78%, Australia tăng 49%, Brazil tăng 49%. 5 tháng đầu năm nay, xuất khẩu thủy sản sang Mỹ đạt gần 1,1 tỷ đô la. Mỹ giữ vị trí số 1 của thủy sản Việt Nam, đồng thời là thị trường số 1 của tôm Việt, chiếm 21%. Với cá ngừ, xuất khẩu thủy sản cá ngừ sang Mỹ chiếm tỷ trọng áp đảo 54%. Với cá tra, Mỹ là thị trường số 2 sau Trung Quốc, chiếm 25,6%. Tại thị trường Mỹ, trừ nhuyễn thể có vỏ giảm 10%. Xuất khẩu tôm, cá tra, cá ngừ và các mặt hàng chủ lực khác đều ghi nhận tăng trưởng cao so với năm trước, nhất là mặt hàng cá tra với mức tăng trưởng 131% so với cùng kỳ năm trước. Xuất khẩu thủy sản sang Trung Quốc, tính tới hết tháng 5 năm 2022 đạt 771 triệu đô la, tăng 91% so với cùng kỳ năm trước. Hai sản phẩm chiếm tỷ trọng chi phối là cá tra chiếm 48% và tôm chiếm 35% xuất khẩu thủy sản sang thị trường này. 5 tháng đầu năm nay, xuất khẩu cá tra sang Trung Quốc tăng 124% đạt 371 triệu đô la. Xuất khẩu tôm hùm sang Trung Quốc tăng đột phá với mức tăng gấp gần 29 lần so với cùng kỳ năm trước, đạt trên 108 triệu đô la, cao gần bằng kim ngạch xuất khẩu tôm chân trắng. Trong khi đó, xuất khẩu tôm sú giảm 9%, chỉ đạt 43 triệu đô la. Xuất khẩu thủy sản sang thị trường EU 5 tháng đầu năm nay cũng ghi nhận tăng trưởng cao 45%, đạt gần 562 triệu đô la. Cũng như thị trường Mỹ, nhu cầu tại EU hồi phục sau Covid, lạm phát thực phẩm cao nên bất chấp những khó khăn như cước vận tải biển tăng vọt, chi phí container cao, các doanh nghiệp Việt Nam đã tranh thủ đẩy mạnh xuất khẩu sang thị trường này. Trong bối cảnh lạm phát giá, Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA càng là cái yếu tố thuận lợi giúp xuất khẩu sang EU thêm khởi sắc. Tôm vẫn chiếm tỷ trọng cao nhất 54% xuất khẩu sang EU với 303 triệu đô la, tăng 51% so với cùng kỳ năm trước. Top 3 thị trường trong khối gồm Hà Lan, Đức và Bỉ đều tăng từ 58 đến 91% nhập khẩu tôm Việt Nam. Xuất khẩu cá tra sang EU năm nay hồi phục mạnh mẽ với mức tăng 89%, đạt gần 89 triệu đô la, chiếm 16% giá trị xuất khẩu thủy sản sang EU. Trong đó, xuất khẩu cá tra sang Hà Lan tăng 80%, sang Đức tăng 89%, sang Tây Ban Nha tăng 90%, sang Bỉ tăng 104%. Nhu cầu tại các thị trường vẫn lớn, đặc biệt sau khi các doanh nghiệp trở lại với các hoạt động và sự kiện xúc tiến thương mại như Hội chợ Thủy sản tại Bắc Mỹ tháng 3 năm 2022 và Hội chợ Thủy sản tại Tây Ban Nha tháng 4 năm 2022. Và Hội chợ Thủy sản Quốc tế Vietfit của VASEP tháng 8 năm 2022 dự báo sẽ tiếp tục thu hút thêm nhiều nhà nhập khẩu thế giới đến với thủy sản Việt Nam, sẽ là đòn bẩy để thúc đẩy xuất khẩu trong những tháng cuối năm tăng cao hơn nữa. Tuy nhiên, sau khi liên tục tăng trưởng cao trong 4 tháng đầu năm, nhất là trong tháng 4 với cái mức cao kỷ lục trên 1,1 tỷ đô la, xuất khẩu thủy sản trong tháng 5 có dấu hiệu tăng chậm lại vì thời tiết bất lợi gây ảnh hưởng đến tôm nuôi và làm giảm lượng tôm nguyên liệu cho chế biến xuất khẩu. Hơn nữa, tại các thị trường lớn như Mỹ, EU, sau khi tăng mạnh nhập khẩu từ cuối năm 2021, đến nay lượng tồn kho đang tăng lên. Do vậy, việc mua vào đang và sẽ chững lại, không còn sôi động như giai đoạn trước nữa. Dự báo xuất khẩu thủy sản quý 3 năm 2022 sẽ đạt khoảng 3 tỷ đô la, tăng 33% so với quý 3 năm 2021 và tương đương với lại quý 2 năm 2022. Với những cơ hội thị trường và thực trạng sản xuất trong nước hiện nay, chúng tôi dự báo xuất khẩu thủy sản năm 2022 sẽ chạm ngưỡng 10 tỷ đô la, tăng 12% so với năm 2021. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.